Những mục tiêu của Herbalife luôn xoay quanh khát vọng cá nhân và động lực mạnh mẽ của Mark Hughes. Câu chuyện về Herbalife chính là câu chuyện của cuộc đời ông. Hãy cùng đưa Herbalife vươn tới vị trí số 1. Cha tôi đã bỏ đi trước khi tôi chào đời. Vì thế, tôi thực sự không có được hơi ấm và sự dạy dỗ của một người cha. Về cơ bản, tôi lớn lên trong sự nuôi dưỡng của ông bà. Dù vậy, Mark đã phải chứng kiến người mẹ ruột của mình bị hủy hoại bởi cuộc chiến chống lại vấn đề cân nặng và lạm dụng các loại thuốc ăn kiêng. Kê đơn nguy hiểm. Tôi vẫn nhớ lần vào bệnh viện thăm mẹ và chứng kiến rất nhiều điều tồi tệ đã xảy ra với bà do tác hại của thuốc khi tôi vừa tròn 18 tuổi. Bà đã qua đời do dùng thuốc quá liều. Tại thời điểm đó, tôi đã bắt đầu tìm hiểu cực kỳ nghiêm túc về rất sâu lắm về những giá trị mà dinh dưỡng có thể mang lại cho bạn trong hành trình tìm kiếm một chương trình dinh dưỡng an toàn và hiệu quả. Mark Hughes đã phát triển một dòng sản phẩm thảo dược độc đáo. Khách hàng đầu tiên của tôi chính là bà ngoại. Tôi đưa hộp sản phẩm đến trước mặt bà và nói: "Bà nghe này, bà đang bị béo quá rồi. Bà cần dùng sản phẩm này ngay." Được thúc đẩy bởi ký ức về người mẹ và với sự tự tin vào một dòng sản phẩm chất lượng, Mark đã phát triển một phương pháp 3 bước đơn giản để giúp mọi người trải nghiệm Herbalife. Bước 1, bạn sử dụng sản phẩm của chúng ta. Bước 2, bạn đeo huy hiệu. Và bước 3, bạn nói chuyện với mọi người. Dùng sản phẩm, đeo huy hiệu, nói chuyện với mọi người. Giờ đây, ước mơ của Mark đã biến ước mơ của những người khác trên khắp thế giới thành hiện thực. Tôi đã giảm hơn 40 kg, từ vòng eo 122 cm xuống còn 86 cm. Tôi thực sự yêu điều đó. Không quan trọng bạn đang ở đâu ngay lúc này, chẳng quan trọng bạn béo thế nào, đang khánh kiệt ra sao, hay hoàn cảnh của bạn hiện tại thế nào. Điều quan trọng nhất là bạn có thể trở thành ai. Tôi từng nặng gần 200 kg và tôi đã bắt đầu dùng sản phẩm này. Đó là chương trình thứ 36 mà tôi thử trong đời và thực sự tôi không hy vọng nó hiệu quả. Nhưng có một điều tôi đã làm là cam kết tuyệt đối với những sản phẩm này. Tôi kiên trì sử dụng và đến nay đã giảm được gần 100 kg. Đây là một câu chuyện thành công đầy cảm hứng, từ một xưởng sản xuất tóc giả cũ cho đến trụ sở chính toàn cầu. Hãy bấm theo dõi kênh Health Coach Vũ Ngọc Thọ để đón nhận nhiều video giá trị. Chỉ trong vòng năm, từ nỗi bất lực khi không thể làm gì để giúp mẹ đến niềm hạnh phúc vỡ òa khi được giúp đỡ. Bất cứ ai sẵn lòng lắng nghe. Những điều sắp tới xảy ra với công ty này sẽ là những điều không thể tin nổi. Với những sản phẩm này và cùng với các bạn, chúng ta sẽ biến đây thành một thế giới tốt đẹp hơn cho mọi người sinh sống và tự chăm sóc bản thân. Nhưng Herbalife không phải là một câu chuyện thành công và nổi tiếng dễ dàng chỉ sau một đêm. Tuy nhiên, bất chấp những khởi đầu không mấy hào nhoáng, sản phẩm đã được đón nhận với tổng doanh số đạt 23.000 đô la ngay trong tháng đầu tiên. Herbalife tiếp tục tăng trưởng mạnh mẽ và đến cuối năm đầu tiên, doanh số đã đạt mức ấn tượng 2 triệu đô la. Vào năm 1981, cửa hàng nhỏ đã chuyển đến một kho hàng và văn phòng mới tại thành phố Culver, và kho hàng tại quận Cam đã được mở để đáp ứng nhu cầu ngày càng tăng đối với các sản phẩm Herbalife. Doanh số năm thứ hai đã nhảy vọt lên 10 triệu đô la. Năm 1982, trung tâm phân phối Calgary đã khai trương để đáp ứng nhu cầu về các sản phẩm của Mark tại Canada. Công ty giờ đây đã trở thành Herbalife quốc tế. Tôi sống ở Toronto và tổng cộng tôi đã giảm được 115 pounds. Xin chào. Tôi là Fred Weston đến từ Toronto và tôi đã giảm hơn 42 cân ảnh. Nếu bạn chưa dùng những sản phẩm này, hãy dùng ngay đi. Chúng thực sự tuyệt vời. Và ngay tại quê nhà, hoạt động bán hàng đã tăng vọt, thúc đẩy việc mở thêm một trung tâm phân phối tại Dallas, Texas. Trụ sở chính cũng đã mở rộng thêm không gian văn phòng. Không còn nghi ngờ gì nữa, thông điệp của Herbalife về dinh dưỡng cơ bản, lành mạnh và đúng đắn đã được lắng nghe và đón nhận rộng rãi. Doanh số năm thứ ba đã đạt mức đáng kinh ngạc là 55 triệu đô la. Năm 1983, Herbalife đã tiến đến Úc với việc khai trương một trung tâm phân phối tại đây. Đây là bước tiến ra thị trường nước ngoài đầu tiên của Herbalife, và giờ đây thế giới đã bắt đầu tìm hiểu về những sản phẩm độc đáo mới của Mark và nhận được những kết quả tuyệt vời. Doanh số năm thứ tư của Herbalife đã tăng hơn gấp đôi so với năm trước đó, tổng cộng đạt 140 triệu đô la. Vào năm 1984, một sự kiện đã diễn ra giúp mở ra một cánh cửa thậm chí còn lớn hơn nữa cho Herbalife. Công ty đã phát sóng một buổi họp cơ hội trực tiếp qua vệ tinh 33. Thành phố tại Mỹ và Canada đã cùng theo dõi khi 9 giám sát viên của Herbalife nhận được các giải thưởng, tiền thưởng với tổng trị giá 500.000 đô la. Theo mọi đánh giá, năm 1984 là một năm phá kỷ lục khi Herbalife kết thúc năm tài chính với tổng doanh số trong nước và quốc tế đạt 512 triệu đô la.
Nhưng chúng ta còn có một cơ hội phi thường tại Herbalife. Và điều tuyệt vời nhất về cơ hội này là nó không quan tâm bạn là ai. Nó không phân biệt xuất thân của bạn ra sao. Nó không phân biệt màu da của bạn. Nó cũng không quan trọng bạn theo tôn giáo nào. Nó không hề quan trọng địa vị hay hoàn cảnh của bạn, cũng như số tiền bạn đang kiếm được. Herbalife sẽ chào đón bất kỳ ai muốn chia sẻ những điều tốt đẹp về Herbalife và dấn thân vào thị trường. Và tất cả những gì bạn cần làm để thực sự kinh doanh thành công chính là sử dụng sản phẩm. Đó là ưu tiên số 1. Hãy tin tôi, nếu đây là buổi tối đầu tiên bạn ở đây, hãy bắt đầu sử dụng những sản phẩm này. Ngay cả khi bạn không cần giảm cân, bạn sẽ vẫn cảm thấy tuyệt vời. Trong 2 tuần tới, đến mức bạn không thể tin được, bạn sẽ muốn kể cho mọi người nghe về những sản phẩm này. Và đối với những ai cần phải giảm cân, tất cả những người bạn biết chắc chắn sẽ bắt đầu hỏi bạn về các sản phẩm và muốn trải nghiệm chúng. Có bao nhiêu người trong số các bạn biết từ 10 người trở lên đang có nhu cầu giảm cân? Thật không thể tin nổi. Và đó chính là cách mà cơ hội này vận hành. Hãy bấm theo dõi kênh Health Coach Vũ Ngọc Thọ để đón nhận nhiều video giá trị. Bạn sẽ nhận được một bộ công cụ cho nhà phân phối và trong đó đã có sẵn các giấy tờ cần thiết dành cho bạn. Điều tuyệt vời khi đăng ký với công ty là không giống như hầu hết các mô hình kinh doanh khác. Nếu bạn định ra ngoài và tự khởi nghiệp, nơi mà bạn phải bỏ ra số vốn lên tới 100.000 đô la và bạn biết đây, phải treo những tấm biển quảng cáo lớn trên tòa nhà hay bất cứ điều gì khác để làm marketing và tất cả những việc tương tự. Herbalife là mọi thứ cho bạn. Chúng tôi quản lý hàng tồn kho, chúng tôi hỗ trợ việc kế toán, chúng tôi chăm lo cho tổ chức của bạn. Ý tôi là tất cả những việc thông thường phải làm trong một doanh nghiệp. Bạn không cần phải bận tâm nữa. Bạn nhận bộ công cụ nhà phân phối tại Mỹ này chỉ với 65 đô la, 70 đô la và bạn đã sở hữu một doanh nghiệp trọn gói có thể giúp bạn tạo nên một gia tài. Tiếng reo hò, tiếng vỗ tay thật là một ý tưởng không tưởng. Một doanh nghiệp trọn gói có thể giúp bạn tạo dựng cơ nghiệp. Thật không thể tin nổi. Không có thứ gì khác tương tự như vậy. Khi bạn bắt đầu, bạn có thể nhận ngay mức lợi nhuận 25% trên sản phẩm. Nghe có vẻ không nhiều, nhưng hầu hết mọi người của chúng ta khi bắt đầu sử dụng sản phẩm, bạn biết đấy, họ bắt đầu với đơn hàng 100 đô la sản phẩm. Vì vậy, mỗi khi bạn giúp một ai đó sử dụng sản phẩm, bạn bỏ túi ngay 25 đô la. Và sau đó, tất cả những gì bạn cần làm để trở thành giám sát viên là đạt doanh số 4.000 đô la với hoạt động kinh doanh. Bạn có thể tự mình làm điều đó bằng cách giúp cho 40 người dùng sản phẩm. Hoặc nếu muốn, bạn có thể giúp cho 10 người dùng sản phẩm, rồi đưa lời mời cho 3 người khác cùng tham gia dùng sản phẩm. Và mỗi người họ lại giúp thêm 10 người nữa. Khi đó, bạn mặc nhiên đạt doanh số 4.000 đô la. Và nó vận hành thế nào? Nó diễn ra nhanh chóng và đơn giản đến mức kinh ngạc, nên bạn có thể tiến hành nhanh. Hãy bấm theo dõi kênh Health Coach Vũ Ngọc Thọ để đón nhận nhiều video giá trị tùy ý mình. Bạn càng nói chuyện với nhiều người, càng giúp nhiều người dùng sản phẩm, tốc độ sẽ càng nhanh và bạn càng kiếm được nhiều tiền hơn. Điều tuyệt vời nhất là khi bạn đạt mức chiết khấu 50%, bạn có thể tuyển dụng người khác vào hệ thống kinh doanh. Giả sử đấy là bạn, và khi bạn đưa lời mời cho một ai đó cùng kinh doanh, khi họ trở thành giám sát viên, điều tuyệt vời là người giám sát viên này có thể ở bất kỳ đâu trong số 23 quốc gia mà chúng ta đang hoạt động trên khắp thế giới, và bạn sẽ được trả thưởng dựa trên họ. Bạn nhận được 5% trên những gì người đó tạo ra mãi mãi, tiếng reo hò mãi mãi, tiếng vỗ tay, chúng ta yêu điều đó. Và khi người này đưa lời mời cho một ai đó tham gia kinh doanh, chúng tôi gọi đây là người thuộc tuyến thứ hai của bạn. Đấy là bạn ngay tại đây. Đây là họ. Bạn nhận được 5% từ họ mãi mãi, mặc dù không phải trực tiếp bạn tuyển dụng họ vào hệ thống kinh doanh. Tiếng vỗ tay và sau đó khi người này lại giúp một ai đó tham gia kinh doanh. Người này có thể đến từ California, người kia có thể ở Mexico, và người tiếp theo có thể đến từ Tây Ban Nha, và bạn nhận được tiền bản quyền từ những người này mãi mãi, tiếng reo hò. Và đây chính là cái mà chúng ta gọi là tấm séc thù lao đè. Khi khoản thù lao đó đạt mức 1.000 đô la, bạn sẽ nhận được thêm 2% tiền thưởng trên doanh số của tất cả mọi người trong tuyến dưới của họ. Reo hò tuyệt vời. Bất kể hệ thống đó mở rộng đến đâu, điều này thật phi thường bởi vì một người bình thường, khi nhận được những tấm séc 1.000 đô la này từ Herbalife, họ còn có thêm khoản thưởng 2%, dao động từ mức thấp nhất là 500 đô la lên đến tận 20.000 đô la, vì tiền thưởng được tính trên tất cả mọi người. Hãy quan sát cách vận hành nhé. Tất cả những người mà chúng ta gọi là đang sở hữu tấm séc hàng nghìn đô này, họ đều thuộc nhóm phát triển toàn cầu đầy uy tín của chúng ta. Và khi tấm séc này chạm mốc 4.000 đô la, công ty sẽ ngay lập tức tặng bạn tấm séc thưởng 4% trên toàn bộ hệ thống tuyến dưới.
Các bạn thấy tuyệt không? Điều tuyệt vời hơn nữa là tất cả các thành viên nhóm triệu phú của chúng ta. Mọi hãy bấm theo dõi kênh Health Coach Vũ Ngọc Thọ để đón nhận nhiều video giá trị. Hoàn tiền thưởng. Họ đang nhận được hơn 4.000 đô tại đây, nhưng một người bình thường tại Herbalife trên khắp thế giới trong nhóm triệu phú đang nhận mức thưởng thêm từ 2.000 đô lên tới 65.000 đô. Tiền thưởng vào tháng trước. Đó là minh chứng cho sự tuyệt vời của cơ hội này. Bạn thấy cách nó vận hành chứ? Thật sự xuất sắc. Bây giờ hãy chú ý này. Khi tấm xác thù lao đài này đạt mức 10.000 đô la mỗi tháng, thì công ty sẽ áp dụng mức thưởng 6% trên toàn bộ hệ thống từ trên xuống dưới, bất kể họ đang ở đâu trên khắp thế giới tại 33 quốc gia mà chúng ta đang kinh doanh. Sell họ. Chào buổi tối, tôi tên là Am Arad Cohen và tôi từng là một nhà làm phim tài liệu. Đó là một nghề nghiệp cao quý, nhưng bạn lại chẳng kiếm được tiền từ nó, và tôi đã quyết định thay đổi khi đón đứa con. Thứ tư, ý tôi là khi vợ tôi sinh con, tôi vô cùng tự hào về những gì mà công ty, anh Mark và các sản phẩm tuyệt vời đã mang lại cho tôi. Tháng trước, tôi đã đưa con gái mình đi tìm hiểu các trường đại học. Chúng tôi đã đến xem Boston College, Yale và cả Williams College. Và tôi đã nhìn vào số tiền khổng lồ phải chi trả để một đứa trẻ được đi học đại học. Mark à, anh thực sự nên nghe điều này. Nhưng không sao, mọi người khác cũng cần phải lắng nghe. Đó là 30.000 đô la một năm để cho con theo học tại một trường đại học danh tiếng ở Hoa Kỳ. Và tôi đã quay lại kiểm tra quỹ tiết kiệm mà tôi đã gửi vào ngân hàng cho con gái mình từ nguồn thu nhập tại Herbalife. Và thật bất ngờ khi đã có sẵn 130.000 đô la trong quỹ đại học của con bé. Con đừng bận tâm về học bổng nữa. Công ty Herbalife đã chi trả toàn bộ học phí đại học cho con rồi. Tháng trước tôi đã kiếm được hơn 56.000 đô la. Cảm ơn anh, Mark. Chào mọi người, tôi là Blake Morgan, đến từ Vancouver, Canada. Tôi bắt đầu sự nghiệp với Herbalife khi mới 17 tuổi. Lối sống mà công ty này mang lại cho tôi thật sự không thể tin nổi. Giống như Ben đã chia sẻ về những chiếc xe sang trọng mà bạn có thể cầm lái, hãy bấm theo dõi kênh Health Coach Vũ Ngọc Thọ để đón nhận nhiều video giá trị. Với công việc kinh doanh này, tôi đã ra ngoài và tậu một chiếc Lamborghini Diablo mới. Và khi tôi vừa bước sang tuổi, thực tế là khi tôi 19 tuổi, trong 3 tháng đầu tiên, tôi đã kiếm được 19.000 đô la. Và cho đến khi tôi 21 tuổi, thu nhập của tôi đã lên tới 100.000 đô la mỗi tháng. Ngay trước khi đến đây, tôi cần một chiếc xe đi tạm vì tôi không thể lúc nào cũng lái chiếc Diablo được. Vì vậy, tôi đã đi mua một chiếc Porsche 993 mới và sẽ nhận xe. Vào tháng tới, tôi từng bị đuổi học từ năm lớp 9. Vì vậy, nếu tôi có thể làm được điều này, thì bất kỳ ai cũng có thể. Hiện tại tôi kiếm được hơn 1 triệu đô la mỗi năm, và đây là một mô hình kinh doanh đơn giản. Anh cho những ai tôi chưa có dịp gặp gỡ. Tên tôi là Jerry Tonovich và tôi đang vô cùng hào hứng được có mặt tại đây tối nay. Trước khi bắt đầu đồng hành cùng Herbalife, xuất thân của tôi là một nhân viên kiểm ngân tạp hóa và một giáo viên. Dù làm cả hai công việc, tôi vẫn không thể trang trải nổi một ngôi nhà hay một lối sống đàng hoàng. Và khi lần đầu tiên tôi biết đến Herbalife, đó là vào 17 năm trước, tôi đã gặp Mark Hughes và ông ấy đã nói với tôi những điều mà chưa từng có ai nói với tôi trước đây. Và đối với những ai có mặt ở đây lần đầu tiên, tôi muốn các bạn hãy lắng nghe thật kỹ. Ông ấy nói rằng, để mọi thứ thay đổi, thì chính tôi phải thay đổi. Để mọi thứ trong đời mình tốt đẹp hơn, bản thân tôi phải tốt lên. Và tôi phải học những kỹ năng mang lại giá trị cho thị trường. Và những gì mà các bạn học được trong công việc kinh doanh này thực sự phi thường. Nếu bạn thắc mắc tại sao chúng tôi kiếm được nhiều tiền như vậy, thì nó rất đơn giản. Khi bạn giúp đỡ mọi người, thực sự giúp cứu sống mạng người và giúp họ cải thiện sức khỏe và rồi họ chia sẻ với rất nhiều người khác. Cùng lúc đó với bối cảnh kinh tế đang diễn ra trên toàn thế giới và mang lại cơ hội nghề nghiệp cho mọi người. Điều đó tạo ra một giá trị cực kỳ lớn cho thị trường. Và Mark Hughes đã nói với tôi rằng nếu tôi muốn kiếm được nhiều tiền, tôi phải học các kỹ năng mang lại giá trị cho thị trường. Và ông ấy đã chỉ cho tôi cách để hãy bấm theo dõi kênh Health Coach Vũ Ngọc Thọ để đón nhận nhiều video giá trị. Trở thành một người giàu có. Tôi không biết và cũng chẳng quan tâm xuất thân của bạn là gì. Tất cả những gì bạn cần làm là học các kỹ năng. Và khi bạn được đào tạo chuyên sâu về lĩnh vực này trong đời, bạn có thể làm rất tốt. Ông ấy bảo tôi rằng nếu tôi đến một buổi đào tạo như những gì bạn sắp học vào ngày mai, bạn sẽ học về việc trở thành người bảo trợ, cách nhân bản chính mình thông qua người khác, cách thu hút rất nhiều người tham gia vào công ty, và đó là cách bạn trở nên giàu có. Đó là một khái niệm rất đơn giản và điều tuyệt vời nhất về công việc kinh doanh này là bạn được đào tạo trên khắp thế giới. Tôi có hệ thống kinh doanh trên toàn thế giới mà tôi không cần phải có mặt trực tiếp. Tôi có thể đang ngủ ở Mỹ nhưng doanh nghiệp của mình tại Úc vẫn đang sinh lời cho tôi. Đây là một cách làm việc cực kỳ thông minh. Và điều tôi yêu thích ở công việc này là tôi luôn bị thu hút bởi thu nhập thụ động. Và các bạn biết đấy, rất nhiều người trong số các bạn, những người đã hội ngộ tại đây tối nay,
Có lẽ họ chỉ mong muốn kiếm được 20.000 đô mỗi tháng, và đó đã là một phong cách sống rất tuyệt vời. Những người khác lại khao khát phong cách sống triệu đô mỗi năm hoặc hơn thế nữa. Và điều đó không thành vấn đề, bởi vẻ đẹp mà Mark đã chia sẻ với các bạn lúc nãy là bạn sẽ nhận được khoản thu nhập này mãi mãi. Tôi có thể nghỉ hưu ngay bây giờ mà không cần làm việc thêm một ngày nào nữa, nhưng vẫn kiếm được hàng triệu đô la mỗi năm. Và các bạn biết đấy, tôi không biết ngày nay bạn có thể đi đâu để tìm được một công ty sẵn lòng dẫn dắt bạn từ bất kỳ xuất phát điểm nào và chia sẻ chính xác cách đạt được điều đó. Tại buổi đào tạo ngày mai, nếu các bạn thực sự lắng nghe những gì tôi nói và thực sự hành động, các bạn sẽ vững bước trên con đường thành công. Chính các bạn đã học được ngày hôm nay rằng mình có thể quay lại vào ngày mai để được đào tạo bởi những nhà lãnh đạo trong công ty, bởi Mark Hughes. Bạn có thể học cách để kiếm được có lẽ là 100.000 đô la ngay trong năm đầu tiên kinh doanh này. Nếu bạn thực sự muốn nó sinh lời, hãy đưa càng nhiều người đến. Càng tốt, bởi vì cơ hội này không xảy ra thường xuyên. Nó chỉ có một lần trong đời, và tôi không tin là hãy bấm theo dõi kênh Health Coach Vũ Ngọc Thọ để đón nhận nhiều video giá trị. Nó sẽ lặp lại lần nữa. Tôi hứa, tôi cam đoan với các bạn rằng những gì tôi đang nói là hoàn toàn đúng sự thật. Hãy nhân bản chính mình ra nhiều để khác, và bạn sẽ trở nên giàu có. Cảm ơn các bạn. Nếu đây là lần đầu tiên bạn đến đây tối nay, chúng tôi hy vọng bạn đã có một khoảng thời gian tuyệt vời. Xin cảm ơn rất nhiều. Cầu chúc sự tốt lành đến với mọi người. Được rồi, cuộc sống tiếng reo hò.